Đây là một trong những câu chuyện thú vị nhất của World Cup 2026 và của cả lịch sử World Cup nữa. Đội tuyển này đã gặp Việt Nam rồi các bạn ạ. Đó chính là đội tuyển Curaçao. Và bạn có biết kết quả như thế nào hay không? Thời đó thì Việt Nam được dẫn dắt bởi huấn luyện viên Park Hang-seo. Hãy để lại cái ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu xét các quốc gia có chủ quyền hoặc quốc gia thành viên FIFA từng giành vé dự World Cup thì Curaçao hiện là quốc gia nhỏ nhất trong lịch sử cả về dân số lẫn diện tích. Diện tích chỉ là 444 km² và dân số là 156.000 dân. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Hãy nói về dân số trước thì con số 156.000 dân còn ít hơn dân số nhiều quận ở Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều lần, tương ứng với một khu đô thị ở Việt Nam mà thôi. Thế nhưng quốc gia tí hon ấy lại có mặt ở sân chơi bóng đá lớn nhất hành tinh, cùng với những nước như là Brazil, Đức, Argentina, vân vân và vân vân. Dân số này thậm chí chỉ nhỉnh hơn sức chứa của sân Hùng Vương, tức là nếu giờ mà khai trương cái sân này, mời toàn bộ những người dân Curaçao đến xem, trừ trẻ con nhỏ quá không đi được, người già quá không đi được, thì cũng đủ để ngồi kín sân vận động Hùng Vương và vừa đủ để ngồi kín sân này mà thôi, ước chừng khoảng như vậy. Thế thì Curaçao nằm ở đâu? Curaçao là một hòn đảo nhỏ nằm ở phía nam của biển Caribe, cách bờ biển Venezuela chỉ khoảng 65 cây số. Về mặt địa lý thì hòn đảo này lại nằm trên thềm lục địa của Nam Mỹ. Diện tích của Curaçao là 444 km², nhỏ hơn thành phố Đà Nẵng cũ trước khi sáp nhập hơn 3 lần, bằng 1/2 Bắc Ninh cũ trước khi sáp nhập và tương đương. Và phải nói rằng cái diện tích này thì nó cực kỳ khiêm tốn. Hình dạng của đất nước Curaçao khá dài và hẹp. Người ta ví nó giống như một con cá nằm ngang ở trên biển Caribe. Chiều dài Đông Tây khoảng 61 km, chiều rộng lớn nhất của Bắc Nam khoảng 14 km, còn cái chiều rộng trung bình thì khoảng 5 cho đến 10 km. Tức là nếu lái xe liên tục từ đầu Đông sang đầu Tây của hòn đảo cũng chỉ mất khoảng hơn 1 tiếng. Chính vì quy mô nhỏ như vậy nên nhiều người lần đầu nhìn bản đồ thường ngạc nhiên khi biết nơi đây lại có một đội tuyển quốc gia tham dự World Cup. Curaçao thuộc nhóm đảo ABC nổi tiếng, gọi là đảo ABC bởi vì nhóm này gồm có 3 đảo, bắt đầu bằng các chữ cái A, B và C. A là Aruba, B đó là Bonaire và C là Curaçao. 3 hòn đảo này nằm ngay cửa ngõ phía nam Caribe, giữa tuyến hàng hải kết nối Bắc Mỹ, Nam Mỹ, châu Âu và khu vực kênh đảo Panama. Về nguồn gốc của tên gọi Curaçao thì vào khoảng thế kỷ 16, thế kỷ 17, những cái thủy thủ trong các chuyến đi dài sẽ mắc một bệnh gọi là bệnh thiếu vitamin C. Theo một số tài liệu thì các thủy thủ Bồ Đào Nha bị ốm và bị bỏ lại trên hòn đảo mà chúng ta gọi là Curaçao. Khi tàu của họ trở về, họ đã hồi phục, có khả năng chữa khỏi bệnh. Có lẽ là sau khi ăn hoa quả có chứa vitamin C. Từ đó, người Bồ Đào Nha gọi hòn đảo này là Curaçao, tức là đảo chữa bệnh. Một số cách giải thích khác liên quan đến cách phát âm lệch một chút thì trong tiếng Bồ Đào Nha, Curaçao có nghĩa là trái tim, tức là coi hòn đảo là một trung tâm thương mại. Và từ tiếng Bồ Đào Nha thì sau này chúng ta có tên gọi Curaçao như ngày nay. Nói về mặt địa lý, về mặt diện tích rồi, bây giờ hãy nói về mặt dân số. Với dân số khoảng 156.000 người, dân số của Curaçao quá ít, trong khi Việt Nam chúng ta đã vượt mốc 100 triệu dân. Iceland, quốc gia từng gây sốc khi tham dự World Cup 2018, có khoảng 400.000 dân. Thời điểm World Cup 2018 ước tính khoảng 350.000 dân, thì dân số của Curaçao bằng chưa đến một nửa dân số Iceland. Iceland ngày xưa đã sốc rồi thì Curaçao bây giờ còn sốc hơn. Thế nên, việc một đội tuyển quốc gia của một hòn đảo góp mặt tại World Cup 2026 được coi là một trong những câu chuyện cổ tích đáng chú ý nhất của bóng đá hiện đại. Mặc dù dân số ít nhưng diện tích lại nhỏ nên mật độ dân cư khá cao, khoảng 350 người trên 1 km². Phần lớn người dân sống tập trung ở thủ đô, đó là thành phố Willemstad và các khu đô thị lân cận. Ước tính khoảng 3/4 dân số của toàn đảo sinh sống tại khu vực này. Điều đó giúp Willemstad gần như trở thành trái tim kinh tế, văn hóa, du lịch và hành chính của cả quốc gia. Nếu rời khỏi thủ đô để đi về phía tây của đảo, thì người ta sẽ lập tức bắt gặp những khu vực thưa dân hơn với các bãi biển, vịnh nhỏ và cảnh quan thiên nhiên rất đặc trưng của vùng Caribe. Thủ đô này nổi tiếng trên toàn thế giới với những dãy nhà đủ màu sắc nằm san sát bên bến cảng, màu vàng, xanh dương, hồng, cam, trắng hay xanh lá, được sơn lên các công trình theo phong cách kiến trúc Hà Lan cổ, tạo ra một khung cảnh vô cùng đặc biệt. Nhiều người đã ví nơi đây giống như một Amsterdam phiên bản nhiệt đới, nơi kiến trúc châu Âu gặp gỡ với nắng vàng và biển xanh của vùng Caribe. Chính vẻ đẹp độc đáo này đã giúp khu phố cổ của Willemstad được UNESCO công nhận là di sản thế giới từ năm 1997. Một biểu tượng nổi tiếng khác của thành phố đó là cây cầu Queen Emma, cây cầu nổi bằng phao bắc qua vịnh Saint Anna.
Khác với những cây cầu thông thường, cầu này có thể xoay ngang sang một bên mỗi khi tàu lớn cần đi qua. Mỗi lần cây cầu mở ra thì toàn bộ khung cảnh giống như một cánh cửa khổng lồ đang từ từ mở ra giữa mặt biển. Đây không chỉ là một công trình giao thông quan trọng mà còn là một trong những hình ảnh biểu tượng xuất hiện nhiều nhất trên các bưu thiếp, tạp chí du lịch và video quảng bá du lịch của Curaçao. Hãy đến với quốc kỳ của Curaçao. Quốc kỳ của nước này có ý nghĩa gì? Thì quốc kỳ của Curaçao khá đơn giản nhưng mang nhiều ý nghĩa. Nền xanh tượng trưng cho bầu trời Caribe và mặt biển của Caribe, nơi mà quốc gia này ngự trị. Dải vàng thì tượng trưng cho ánh nắng và sự thịnh vượng. Hai ngôi sao trắng ở góc đại diện cho đảo Curaçao và một đảo nằm gần đó có tên là Glen Curaçao. Mỗi ngôi sao có 5 cánh tượng trưng cho 5 châu lục, nơi tổ tiên người dân Curaçao có nguồn gốc, tức là tổ tiên của người Curaçao rất đa dạng. Bây giờ hãy đến với lịch sử hình thành Curaçao. Lịch sử của Curaçao bắt đầu từ rất lâu trước khi người châu Âu xuất hiện. Những cái cư dân đầu tiên trên đảo là những người di cư từ khu vực Venezuela ngày nay sang đảo hàng trăm năm trước khi Christopher Columbus khám phá ra châu Mỹ. Người Tây Ban Nha đã đặt chân trên đảo Curaçao vào năm 1499. Lúc đấy thì trên đảo đã có khoảng 2.000 cư dân bản địa sinh sống bằng những nghề như là đánh cá, săn bắn và canh tác đơn giản. Tuy nhiên, người Tây Ban Nha đã nhanh chóng đưa nhiều người bản địa sang các thuộc địa khác làm lao động cưỡng bức. Đến năm 1634, trong cuộc cạnh tranh khốc liệt giữa các đế quốc châu Âu ở vùng Caribe, Hà Lan đã đánh chiếm Curaçao từ Tây Ban Nha. Ban đầu thì Hà Lan chỉ xem đây là một căn cứ quân sự tiếp tế ở trên biển, nhưng sau đó, nhờ vị trí ngay cửa ngõ Nam Mỹ và gần những tuyến hàng hải quan trọng, Curaçao nhanh chóng trở thành trung tâm thương mại lớn nhất của Hà Lan ở Caribe. Từ giữa thế kỷ 17, hàng nghìn tàu buôn qua lại nơi đây, biến hòn đảo nhỏ bé thành một mắt xích quan trọng trong mạng lưới thương mại toàn cầu thời đó. Có một giai đoạn lịch sử rất đen tối nhưng cũng rất quan trọng để hiểu Curaçao ngày nay. Từ cuối thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ thứ 18, hòn đảo này trở thành một trong những trung tâm buôn bán nô lệ lớn nhất Hà Lan. Hàng chục nghìn người châu Phi bị đưa đến Curaçao trước khi được bán sang các thuộc địa khác ở châu Mỹ. Và chính dòng người khổng lồ này làm thay đổi hoàn toàn cơ cấu dân số của hòn đảo. Đến khoảng đầu thế kỷ 18, số người gốc Phi đã vượt qua số người châu Âu ở trên đảo. Đến cuối thế kỷ 19, Hà Lan chính thức bãi bỏ chế độ nô lệ. Đầu thế kỷ 20, việc phát hiện dầu mỏ ở Venezuela lân cận đã biến Curaçao thành một trung tâm lọc dầu lớn của khu vực. Sau này khi ngành dầu khí suy giảm, du lịch và dịch vụ tài chính trở thành trụ cột kinh tế mới của Curaçao. Curaçao là một quốc gia rất đặc biệt nằm trong Vương quốc Hà Lan. Ngày nay họ không phải là một quốc gia độc lập hoàn toàn, nhưng chắc chắn rồi họ cũng không phải là thuộc địa. Năm 2010, Curaçao trở thành quốc gia tự trị thuộc Vương quốc Hà Lan. Đây là một mô hình khá hiếm trên thế giới. Hiện nay, Vương quốc Hà Lan gồm 4 thành viên, đó là Hà Lan, Aruba, Curaçao và Sint Maarten. Người dân Curaçao mang quốc tịch Hà Lan, sử dụng hộ chiếu Hà Lan và có quyền sinh sống, học tập, làm việc tại châu Âu. Trong khi đó, chính phủ Curaçao tự quản lý hầu hết các vấn đề nội bộ như là giáo dục, kinh tế, thuế, y tế và văn hóa. Cái phần quốc phòng và một phần đối ngoại thì vẫn do Hà Lan đảm nhiệm. Có thể hình dung Curaçao giống như một quốc gia nhỏ nằm dưới chiếc ô bảo trợ của Hà Lan. Hơn 500 năm lịch sử đã biến Curaçao trở thành nơi văn hóa đa dạng. Trong cộng đồng dân cư hiện nay hiện có hậu duệ của người châu Phi, người Hà Lan, người Tây Ban Nha, người Bồ Đào Nha, người Venezuela và người từ nhiều quốc đảo Caribe khác. Và chính sự pha trộn đó tạo ra một bản sắc rất thú vị của Curaçao. Một trong những điều đặc biệt nhất của Curaçao là ngôn ngữ. Người dân nơi đây thường sử dụng thành thạo tới 4 thứ tiếng, gồm 1 là Hà Lan, 2 là Anh, 3 là Tây Ban Nha và 4 là một thứ tiếng gọi là Papiamentu. Việc một người dân bình thường có thể chuyển đổi liên tục giữa nhiều ngôn ngữ trong cùng một cuộc trò chuyện là việc hết sức bình thường trên đảo Curaçao. Độc đáo nhất đó là tiếng Papiamentu. Ngôn ngữ này hình thành khi người châu Phi, người Bồ Đào Nha, người Tây Ban Nha, người Hà Lan và những cộng đồng khác cần một phương tiện giao tiếp chung. Kết quả là một thứ tiếng Lai kết hợp mỗi thứ một tí đã ra đời, với từ vựng chịu ảnh hưởng mạnh của tiếng Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha, nhưng chứa rất nhiều yếu tố Hà Lan và châu Phi. Vậy quốc gia này giàu hay là nghèo? Hiện nay thì kinh tế nước này dựa chủ yếu vào du lịch, dịch vụ và các hoạt động liên quan đến cảng biển. Mỗi năm hòn đảo rộng chỉ 444 km vuông này đón tiếp hàng trăm nghìn du khách quốc tế, chủ yếu đến từ Mỹ, Canada, Hà Lan và Đức. Sức hút lớn nhất của đảo là những bãi biển nước xanh ngọc, các rạn san hô nổi tiếng và khí hậu gần như nắng ấm quanh năm. Khác với nhiều hòn đảo Caribe thường xuyên gặp bão thì Curaçao nằm ở rìa phía nam của khu vực nên ít bị bão lớn tấn công. Điều này giúp ngành du lịch hoạt động ổn định, thu hút nhiều khu nghỉ dưỡng, khách sạn và tàu du lịch quốc tế.
Nếu xét theo tiêu chuẩn quốc tế, đây hoàn toàn không phải là một quốc gia nghèo. GDP hiện của nước này rơi vào khoảng từ 3,5 đến 4 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Tại sao lại có độ dao động? Bởi vì tùy từng giai đoạn và biến động của ngành du lịch. Con số 3,5 đến 4,5 tỷ đô la Mỹ thì không lớn lắm, nó chỉ tương ứng với một cái công trình lớn của Việt Nam mà thôi. Nhưng mà dân số của họ chỉ 156.000 người, nên chia GDP bình quân đầu người sẽ đạt khoảng từ 20 cho đến 25.000 đô la Mỹ mỗi năm, tức là gấp khoảng 4 đến 5 lần so với Việt Nam. Mức này cao hơn đáng kể so với chúng ta hiện nay và thuộc nhóm khá trong khu vực Caribe. Tuy nhiên, nước này cũng chưa thể xem là một quốc gia thịnh vượng được. Nền kinh tế vẫn phụ thuộc nhiều vào du lịch và các hoạt động dịch vụ, nên nhạy cảm với khủng hoảng kinh tế toàn cầu hoặc các biến động trong ngành hàng không và du lịch. Có thể nói, đây là một quốc gia nhỏ nhưng tương đối khá giả. Mức sống nhìn chung cao hơn phần lớn các nước Mỹ Latin lân cận, nhưng vẫn thấp hơn đáng kể so với các quốc gia phát triển ở Tây Âu, trong đó có Hà Lan. Vậy thì tại sao một quốc gia nhỏ cả về diện tích và nhỏ cả về dân số lại có bóng đá phát triển đến như vậy? Đó là một điều đáng kinh ngạc. Đó là dù chỉ sở hữu dân số khoảng 156.000 người, lấp đầy khoảng 2 sân vận động cỡ lớn tại châu Âu, Curaçao lại sở hữu một nguồn nhân lực bóng đá lớn hơn nhiều lần con số đó. Nguyên nhân chính là nằm trong mối quan hệ đặc biệt với Hà Lan. Trong nhiều thập kỷ, hàng chục nghìn người Curaçao đã sang Hà Lan sinh sống, học tập và làm việc. Hiện nay, người ta ước tính rằng cộng đồng gốc Curaçao tại Hà Lan được ước tính còn đông hơn cả dân số đang sinh sống trên chính hòn đảo này. Điều đó giúp đội tuyển Curaçao có thể tiếp cận một số lượng rộng lớn cầu thủ được đào tạo trong môi trường bóng đá châu Âu hàng đầu. Nhiều cầu thủ mang dòng máu Curaçao trưởng thành từ các học viện nổi tiếng của Hà Lan như là của Ajax, của PSV hay là của Feyenoord. Họ được hưởng hệ thống đào tạo hiện đại, cơ sở vật chất tốt và môi trường cạnh tranh khốc liệt của bóng đá châu Âu. Khi đủ điều kiện khoác áo đội tuyển Curaçao, nhiều người đã lựa chọn trở về để cống hiến cho quê hương của tổ tiên thay vì chờ đợi cơ hội ở tuyển Hà Lan vốn cạnh tranh quá cao. Nhờ đó, chất lượng của Curaçao vượt xa những gì người ta thường hình dung về một quốc gia chỉ hơn 156.000 dân. Đây thực ra là công thức đã được nhiều đội tuyển nhỏ áp dụng và tạo ra kỳ tích của bóng đá thế giới. Với Curaçao, World Cup 2026 chính là thành quả lớn nhất của chiến lược ấy. Từ một hòn đảo nhỏ giữa biển Caribe, họ đã bước lên sân khấu lớn nhất của bóng đá thế giới và trở thành minh chứng rằng dân số nhỏ, diện tích nhỏ không đồng nghĩa với việc phải chấp nhận đứng ngoài cuộc chơi. Đúng là một kỳ tích. Nhưng phép màu cũng được lý giải bằng những câu chuyện về dân số, lịch sử, địa lý và văn hóa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.